Dưới lớp nước lạnh của đại dương, mỗi cú tăng tốc đều là một quyết định tốn kém. Khi một con cá voi sát thủ lao đi với vận tốc cao, cơ thể nó đốt cháy năng lượng ở mức rất lớn. Nước lạnh làm tăng chi phí trao đổi chất, cơ bắp hoạt động liên tục, oxy được tiêu thụ nhanh chóng. Nếu cuộc truy đuổi thất bại, lượng năng lượng tiêu hao đó không thể lấy lại, và nếu thất bại lặp lại nhiều lần, cái giá không chỉ là một bữa ăn bị bỏ lỡ, mà là sự suy yếu dần của cả đàn. Trong đại dương, săn mồi không chỉ là vấn đề sức mạnh, nó là bài toán cân bằng năng lượng. Mỗi lần tăng tốc, mỗi lần đổi hướng, mỗi cú vẫy đuôi mạnh đều tiêu tốn một phần dự trữ năng lượng của cơ thể. Vì vậy, với những loài săn mồi lớn như cá voi sát thủ, việc chọn chiến thuật săn hiệu quả không phải là lựa chọn tùy ý, đó là điều kiện để tồn tại lâu dài. Nhưng ở một vùng biển khác, cũng là cá voi sát thủ, chiến thuật săn mồi lại hoàn toàn khác. Không còn truy đuổi tốc độ cao, thay vào đó là sự phối hợp chậm rãi, tính toán mặt sóng, chờ thời điểm. Cùng một loài, nhưng hai cách giải bài toán sinh tồn khác nhau. Trong tự nhiên, năng lượng là đơn vị tiền tệ cơ bản, mỗi sinh vật phải đảm bảo rằng năng lượng thu được từ thức ăn lớn hơn năng lượng tiêu hao để kiếm được nó. Với cá voi sát thủ, loài săn mồi đỉnh cao, bài toán này đặc biệt khắt khe. Chúng có cơ thể lớn, khối lượng lớn đồng nghĩa với nhu cầu năng lượng cao. Một con trưởng thành có thể cần hàng trăm kg thức ăn mỗi ngày. Nếu vài ngày liên tiếp không săn thành công, ảnh hưởng sẽ bắt đầu tích lũy. Khác với nhiều loài săn mồi nhỏ, có thể nhịn đói lâu hơn, những loài động vật biển lớn phải duy trì lượng năng lượng ổn định để giữ thân nhiệt trong nước lạnh. Cơ thể chúng liên tục mất nhiệt ra môi trường xung quanh, điều đó khiến nhu cầu năng lượng càng trở nên khắt khe hơn. Cá voi con phụ thuộc hoàn toàn vào mẹ, nếu mẹ không đủ năng lượng, việc nuôi dưỡng cũng bị ảnh hưởng. Một con mẹ đang nuôi con không chỉ săn cho bản thân, nó còn phải đảm bảo đủ năng lượng để sản xuất sữa. Điều này khiến mỗi cuộc săn thành công trở nên đặc biệt quan trọng. Vì vậy, mỗi chiến thuật săn mồi không chỉ là lựa chọn hành vi, nó là chiến lược quản lý rủi ro năng lượng. Về lý thuyết, linh hoạt có vẻ an toàn hơn. Nếu cá hồi ít đi, chuyển sang hải cẩu. Nếu hải cẩu khó săn, thử cá mập. Nhưng vấn đề nằm ở hiệu suất. Một nhóm chuyên săn cá hồi đã luyện cách phối hợp với nhau suốt nhiều năm. Ai đứng đâu, lúc nào thì tăng tốc, ra hiệu cho nhau thế nào dưới nước. Mỗi con đều hiểu rõ vai trò của mình khi cuộc rượt đuổi bắt đầu. Nếu chuyển sang con mồi khác, toàn bộ hệ thống đồng bộ đó phải học lại từ đầu. Trong khi đó, năng lượng vẫn cần được đảm bảo mỗi ngày. Ngoài ra, mỗi loại con mồi lại đòi hỏi một chiến thuật hoàn toàn khác. Cá hồi bơi theo đàn và di chuyển liên tục, chiến thuật hiệu quả nhất là truy đuổi và tách đàn. Nhưng hải cẩu lại có hành vi hoàn toàn khác. Chúng thường nghỉ ngơi trên các tảng băng nổi để tránh kẻ săn mồi dưới nước. Điều đó buộc cá voi sát thủ phải sử dụng một chiến thuật khác, tạo sóng để làm lật tảng băng. Hai chiến thuật này gần như không liên quan đến nhau. Chúng chọn tập trung vào một cách săn quen thuộc, không phải vì không làm được cách khác, mà vì làm một việc thật thuần thục thì ít rủi ro hơn. Trong môi trường không biến động nhiều, sự ổn định đáng giá hơn sự liều lĩnh. Cá voi sát thủ con không sinh ra đã thành thạo săn mồi. Trong nhiều năm đầu đời, chúng chỉ quan sát, chúng theo sát mẹ, chúng lắng nghe tín hiệu âm thanh của nhóm, chúng chứng kiến cách cả đội hình phối hợp. Quá trình học tập này có thể kéo dài nhiều năm. Trong thời gian đó, cá voi con gần như không tham gia trực tiếp vào việc săn mồi, chúng chỉ theo dõi và ghi nhớ cách nhóm hoạt động. Lâu dần, cách săn đó trở thành thói quen, không còn là phản ứng bột phát nữa, mà là kinh nghiệm được truyền lại từ đời này sang đời khác. Ở một số khu vực, các nhóm khác nhau có hệ thống âm thanh riêng biệt, chúng giao tiếp bằng những chuỗi âm thanh đặc trưng. Sự khác biệt đó giống như phương ngữ trong xã hội loài người, khi hành vi và tín hiệu giao tiếp khác nhau đủ lâu, sự giao phối giữa các nhóm cũng giảm đi. Vấn đề không nằm ở khả năng giao phối, mà ở chỗ chúng không còn hợp nhau trong cách tổ chức và hành vi. Ở đây, ta bắt đầu thấy một điều thú vị. Tiến hóa không chỉ xảy ra ở cấp độ gen, nó có thể bắt đầu từ hành vi tập thể. Chuyên môn hóa hoạt động tốt khi môi trường đủ ổn định, nếu cá hồi di cư theo chu kỳ quen thuộc, nếu điều kiện nước không biến động lớn, nếu quần thể con mồi ổn định, thì chiến lược chuyên sâu sẽ mang lại hiệu suất vượt trội.
Nhưng nếu dòng di cư thay đổi do nhiệt độ nước tăng lên hoặc nguồn thức ăn bị khai thác quá mức, nhóm chuyên cá hồi sẽ chịu tác động trực tiếp. Chúng không mất đi sức mạnh, nhưng mất đi lợi thế tối ưu, và trong tự nhiên, mất lợi thế tối ưu trong thời gian dài có thể đủ để làm thay đổi cán cân sinh tồn. Một số loài săn mồi chọn chiến lược linh hoạt, ăn bất cứ thứ gì có sẵn. Chiến lược này giúp giảm rủi ro khi môi trường biến động. Nhưng hiệu suất của từng cuộc săn có thể không đạt mức tối đa. Cá voi sát thủ ở nhiều khu vực chọn con đường ngược lại. Đào sâu thay vì mở rộng, tối ưu thay vì đa dạng. Hai chiến lược, hai cách quản lý rủi ro khác nhau, không có con đường nào tuyệt đối đúng, chỉ có con đường phù hợp với mức độ ổn định của môi trường. Khi nhìn vào sự khác biệt giữa các nhóm cá voi sát thủ, ta không chỉ thấy sự đa dạng hành vi. Ta thấy cách áp lực môi trường, định hình cấu trúc xã hội, định hình văn hóa, và thậm chí có thể định hình hướng tiến hóa trong tương lai. Cùng một nền tảng sinh học, nhưng điều kiện khác nhau tạo ra những con đường tối ưu khác nhau. Việc thay đổi cách săn mồi theo môi trường sống không phải là điều hiếm gặp. Nhiều loài săn mồi buộc phải điều chỉnh chiến thuật của mình tùy theo địa hình, nguồn thức ăn và điều kiện xung quanh. Ví dụ như cá heo. Ở những vùng nước nông gần bờ, chúng thường dồn đàn cá vào sát bãi cát. Khi đàn cá bị ép vào vùng nước cạn, cá heo chỉ cần lao tới là có thể bắt được con mồi. Nhưng ở vùng nước sâu, cách săn lại khác. Thay vì ép đàn cá vào bờ, chúng bơi vòng quanh đàn cá và tạo ra một vòng bong bóng dưới nước. Đàn cá bị giữ lại trong vòng tròn đó, khiến chúng khó thoát ra ngoài. Khi thời điểm phù hợp đến, cả nhóm cá heo cùng lao vào giữa vòng vây để bắt mồi. Một ví dụ khác là cá voi lưng gù. Loài cá voi này cũng sử dụng bong bóng để săn cá. Chúng bơi vòng tròn dưới đàn cá và thổi ra những dải bong bóng từ lỗ thở. Những dải bong bóng này tạo thành một bức tường tự nhiên dưới nước. Đàn cá bị gom lại thành một khối dày đặc. Sau đó cá voi lưng gù lao thẳng từ dưới lên, miệng mở rộng để nuốt một lượng cá lớn cùng lúc. Những chiến thuật như vậy cho thấy một điều quen thuộc trong tự nhiên. Động vật có thể điều chỉnh hành vi săn mồi để phù hợp với môi trường sống. Điều này cũng xảy ra trên cạn, ví dụ như sư tử. Ở vùng đồng cỏ rộng, sư tử thường săn theo nhóm. Một số con dồn con mồi chạy về phía trước, trong khi những con khác phục kích sẵn trong bãi cỏ cao. Nhưng ở những khu vực có nhiều bụi rậm hoặc địa hình phức tạp, sư tử lại săn theo cách khác. Chúng tận dụng vật cản và bóng tối để tiếp cận con mồi thật gần trước khi lao ra tấn công. Một ví dụ khác là sói. Ở vùng rừng rậm, sói thường săn những con mồi nhỏ hơn và di chuyển linh hoạt giữa các tán cây. Nhưng ở vùng tuyết hoặc đồng bằng rộng, chúng lại săn theo chiến thuật bền bỉ. Cả đàn thay phiên nhau truy đuổi con mồi cho đến khi nó kiệt sức. Những ví dụ này cho thấy một quy luật khá phổ biến. Chiến thuật săn mồi thường thay đổi theo môi trường, nhưng ở cá voi sát thủ, sự khác biệt còn đi xa hơn, không chỉ là thay đổi cách săn trong từng tình huống, mà là mỗi nhóm cá voi sát thủ phát triển một hệ thống săn mồi riêng, gắn với loại con mồi cụ thể. Những chiến thuật này được học từ khi còn nhỏ, được truyền lại qua nhiều thế hệ, và trở thành đặc trưng của cả nhóm. Điều đó khiến cá voi sát thủ trở thành một trong số ít loài động vật mà hành vi săn mồi mang tính văn hóa. Trong tự nhiên, linh hoạt không phải lúc nào cũng là chìa khóa. Đôi khi, chính sự chính xác lặp đi lặp lại trong một môi trường đủ ổn định mới là thứ được chọn lọc.